Ý vô mọi người vậy Chưa là mình đi. đây. Có gì kê cho cái ao lên không ta? Vậy là mình đây. Hôm nay mình sẽ ăn nấu món này. Đấy chính là mì xào tôm với lại bắp cải. Với lại Chưa. rau. Chưa bấm quay. Trời ơi. Hello mọi người, vậy là mình đây. Hôm nay mình sẽ ăn mì xào. Đây Mọi là người cái gì? tôm. Đây. Cô chú anh chị và các bạn. Cô chú anh chị và các bạn. Nghe mình sẽ Em cắt cho. ăn mì xào nha. Mì xào hải sản thịt bò ha. Dạ. Bọc khói. Chim dâu nữa. Nè ra bánh cái châm. Ai? Mời các bạn. Mời các bạn ăn, rút ăn. Ủa, mở miếng thịt này. Hôm nay cô gái tóc quăn uống chị Tiên nè. Ha ha. Ngon không? Đúng không? Đây là chị Viên nha mọi người. Chứ ăn tôm. Tôm còn nó lắm. À, hơi cay cay. Nhưng mà Tương ớt. ăn ngon lắm không? Chảo rồi. Nóng bật cổ. Rất là ngon không mọi người? Ngon ăn nó hoài. Ăn hết chảo này không? Hết. Không hết con là chó. Mai mốt cũng phải quay Út nấu á. Con quay. Vậy ta coi nó gì? Nó đủ kia là Facebook, TikTok đồ, TV rồi nữa. Ừ. Quay làm sao căng vậy? Không chỉnh sửa hả? Quay là thiệt. Cái bàn này sao mà nó gập ghềnh. Bàn cứu bạn con. Nhìn bên nhau. Để coi. Chị Jen rồi mọi người. Khui chưa? Sao con không lấy đá? Con có một miếng à. Đổ vô đây đâu đi. Chá nữa mẹ chung cho rồi. Cháu hút con ngậm mở không con lấy thêm cái hút khác. Mì xào hải sản thịt tôm thịt hả? Rau này là nhà trồng, rau muống thì cũng Út trồng luôn. Muốn nhập này mọi người. Ừ. Mọi người, các bạn đừng đó mọi người. Ăn quên không này. Con nhỏ mà. Mọi người. Con nói mọi người là con nói với các bạn con thôi.
Ngon con không nói. Ha. Cả nhà, cô chú anh chị. Quay về mà thấy hết được bắp cháo mình. Biết là nhà mua ăn Qua có thịt bò. Con thịt bò. Nấm kim chanh. Ăn cho ta thấy cái miệng, một băng, ăn cho ta thấy cái miệng đây. Gấp. Gấp. Ngon. ngon. Mình nay còn đi học nữa. Gắn tiết thể dục, thầy giáo không bị bệnh hả? Lọc tôm của ăn. Tôm này không ngon. Để lọc được ngon đi, chỉ còn cắn cái này ra là con lọc được ăn được. Lọc ăn đi. Đi cắn cái đầu ra, con không ăn cái đầu. Chắc lọc cho lẹ. Tôm nó lẽ ngon lắm, chiều nay đi. Chiều nay ốc lạnh. Trứng phun mai ăn. Thôi làm biếng. Ở cái cô ngoài học. Chiên khoai tây thì Cái gì tháo đi đâu bằng vỏ. giỏi đâu. Con bóc ra. Khổ. Nôm luôn. Các bạn quay đi cho các bạn. Con nói với bạn về mở YouTube coi không? Cái đồ ăn mini hổm tụi con lấy con trai hư chắc dọn hết rồi. Út mua mấy trăm. Mua bằng inox hả? Bữa nào mình mua cái đồ trên mạng về mình review. Mình đập hộp. Bò. Cái bé thì quên, nãy quên. Quên đi. Quên xào súp. Có đến giò. Không lấy kim chi gần. Giòn rụng. Những cái đồ cơ vô đây, cơ vô con. Uống nước á. Rồi ăn rồi uống. Con ngồi ngay là coi.
Dao nhiều quá. Đi đây. Gấp cho cái đống rồi đeo gấp này cho nè. Ốc gì gấp Còn gấp chứ Út gấp hồi nào? Sao nhìn ngon? những chân chân này. Cái này chị chú Mời bạn ăn đi. mày bạn ăn nha, thơm ngon mày đã ăn nha. Tôi đây không chờ bạn nữa, giờ tôi ăn liền ăn nha. Độ. Còn cái ống nào con cũng muốn hết ạ? Tao không biết. Phải biết. Nào. Bên đây là của con nè. Lấy con. Ăn con tôm đi. Lọc tôm nha. Đó mình sẽ có tao có gì là cần tao làm rồi. Tóc con á. Tao còn không gì vàng nè. Cô bé tóc quần. Cô bé tóc vàng phải cô bé tóc vàng đâu. Ở phim á cô bé tóc vàng á. Ngao ngao. Cô bé tóc quăng xin chào các bạn. Tao còn nguyên cái cục. Gì? Cộng nó cộng sơ dừa ở trong rau. Những ngọn tóc bò. Không phải, cộng rau nhà trồng đặt sốt. Mình chết chắc luôn. Làm gì chết, cái sơ dừa mà làm gì đâu chết. Rau sạch, út rửa út ngâm muối rồi. Rửa tay. Nó bị ấy quá. Ăn xong mà kết thúc video rồi. Tao không nghĩ này tao không rồi. Xong rồi. Cậu. Bye. Tao tạm biệt. Bây giờ tới đây mình những cái video rất là dài rồi. Đó, tạm biệt mọi người. Bye bye. Tạm biệt các bạn. Mọi người hoài. Kết thúc nha. Chốt hạ cái kết thúc. Gắp con cơm lên. Trên, mời mọi người ăn. Rồi. Ăn thôi. Kết thúc video còn ăn.